Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Thì hôm nay mình nhận được một cái men Asus nha các bạn. Asus K42GR, review là 4.0 nha các bạn. Đây, mã men của nó đây. K42GR review 4.0. Thì hiện trạng của cái men này đó là có nguồn không hình nha các bạn. Có nguồn không hình, dòng đơ. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ cắm nguồn cho các bạn xem dòng của nó nha các bạn. Rồi các bạn quan sát cái đồng hồ dòng của mình nha. Rồi các bạn quan sát cái đồng hồ dòng của mình. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình cắm nguồn nha các bạn. Các bạn quan sát là cái men này không có dòng bút nha các bạn. Đây mình còn gắn RAM và CPU nha các bạn. Đây, RAM và CPU mình gắn đầy đủ rồi nha các bạn. Rồi bây giờ mời các bạn theo dõi. Mình sẽ cắm nguồn và mình kích cho các bạn xem dòng nha các bạn. Rồi. Đó, các bạn quan sát là máy ăn dòng nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn. Đây, quạt quay nha các bạn. Quạt quay. Đó, máy đơ dòng 1.03 1.04 nha các bạn. Đó, máy đơ dòng ở khoảng 1.1 A. Rồi các bạn quan sát là có led nguồn sáng nha các bạn. Led nguồn sáng và máy đơ dòng. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra nha các bạn. Mình sẽ kiểm tra xem là có mắc cái nguồn nào ở phía sau không nha các bạn. Mình nghi ngờ là có mắc một cái nguồn nào ở phía sau không nha các bạn. Ở trên cái men này. Rồi bây giờ mình rút ra nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ để cho cái men một hồi rồi bắt đầu mình sẽ cắm lại nha các bạn. Mình sẽ cắm lại và bắt đầu mình sẽ đo để mình chuẩn bị đồng hồ rồi nha các bạn. Đây. Rồi các bạn quan sát đồng hồ của mình nha các bạn. Đó. Mình để cái đồng hồ này ở đây luôn. Đây là đồng hồ đo của mình nha các bạn. Rồi mình sẽ kiểm tra sơ bộ nha các bạn. Đấy. Mình sẽ cầm cái men lên mình cho nó dễ đo nha các bạn. Rồi mình sẽ ghim vào đây. Rồi bây giờ các bạn sẽ quan sát đồng hồ dòng của mình và đồng hồ volt của mình nha các bạn. Đồng hồ đo volt. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn. Mình kích nguồn nha các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ đo sơ bộ nha các bạn. Các bạn quan sát đồng hồ volt của mình. Có nguồn volt rưỡi nha các bạn. Ok, nguồn volt rưỡi có. Đây là nguồn 5V. Đây vị trí 3V 5V đây. Đây là vị trí 3V 5V. Đây hai vị trí này không thấy nguồn đây. Hai nguồn dây này mình chưa thấy có nguồn ra nha các bạn. Để mình đo phía bên đây coi sao. Này cuộn dây sạc đây. Có nguồn CPU. Có nguồn CPU. Nguồn CPU có nha các bạn. Rồi như vậy là mình có nguồn tí đi. Ok, như vậy là mình phát hiện được là tại vị trí này nha các bạn. Ok, tại vị trí này nó đang mất nguồn nha các bạn. Tại hai cuộn dây này. Để mình coi Sima coi nó là hai cuộn dây nào nha các bạn. Đó là cuộn dây
BL 8203 và BL 8204 nha các bạn. Tại vị trí BL 8203 và BL 8204 là không có nguồn nha các bạn. Chính xác là tại vị trí này không có nguồn. Rồi bây giờ mình sẽ đo lại một lần nữa cho nó chính xác, là tại vị trí này coi nó chính xác là mất nguồn không nha các bạn. Bắt đầu mình sẽ tiến hành, mình sẽ sửa chữa khu vực này nha các bạn. Mình sẽ sửa chữa khu vực này cho nó có nguồn lên. Và đây là để mình coi đây là cái nguồn gì đây. Vị trí này là cái nguồn Vega Core nha các bạn. Nguồn Vega. Nguồn này cấp cho Vega nha các bạn. Cấp cho chip Vega. Rồi bây giờ mình sẽ đo lại một lần nữa để xác định chính xác tại vị trí này coi có nguồn hay không nha các bạn. Rồi các bạn quan sát đồng hồ Ravon của mình nha các bạn. Rồi mình cũng mở lại đồng hồ Ampe luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn lại. Rồi mình kích nguồn nha các bạn. Rồi các bạn thấy dòng đã chạy nha các bạn. Sáng led nha các bạn. Ok. Không có nguồn nha các bạn. Chính xác là tại vị trí này không có nguồn nha các bạn. Đây, tại vị trí này là nó đang mất nguồn nha các bạn. Mình đo chính xác là tại cuộn dây luôn. Hai cuộn dây là không có nguồn luôn nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ kiểm tra xem cái nguồn đó là do cái con nào, con IC nào nó đưa ra nha các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ dòm SIMA xem là vị trí của BL8203 và BL8204 này là do con IC nguồn nào đưa ra nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ dòm SIMA. Ok đó, mình sẽ đưa ra một tí xíu đây nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ dòm SIMA xem. Đó là con BU8201 nha các bạn. Con BU8201 đó là con RT8202. Đó là con RT8202 nha các bạn. Là nằm bên đây rồi. Rồi đây nha các bạn. Đây là cái con IC nguồn Vega Core nha các bạn. Vega, nguồn Vega đây, BU8201 nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ gỡ cái phe này ra nha các bạn. Mình gỡ cái phe này ra và mình đo xem các chân của con IC này nó có bình thường hay không nha các bạn. Mình sẽ đo xem các chân của con IC này có bình thường hay không. Và xem tại sao, nguyên nhân nào mà nó không có nguồn Vega nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ gỡ ra nha các bạn. Mình sẽ gỡ ra, mình sẽ đo cho nó nhanh nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo xem tại vị trí này nha các bạn. Trước tiên mình sẽ đo cái nguồn cấp cho cái con BU8201 này nha các bạn. Mình xem cái nguồn cấp nó, coi nó có nguồn cấp chưa nha các bạn. Để mình xem coi cái chân nguồn cấp nó là chân số mấy đây. Chân số 2, VDD là chân số 2 nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo vào con IC nguồn BU8201 nha các bạn. BU8201 đó, mình sẽ đo tại chân số 2 xem nó có nguồn cấp, nguồn nuôi nha các bạn. Đây là mình gọi là nguồn nuôi của con IC này, xem có hay chưa nha các bạn.
chân số 2. Rồi. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn nha các bạn. Để mình đo xem có chưa nha các bạn. Cái nguồn 5V nó bị tuột nha các bạn. Các bạn xem đồng hồ. Cái nguồn 5V này nó bị tuột nha các bạn. Cái nguồn 5V tại chân số 2 của con BU8201 nha các bạn, nó bị tuột xuống còn có 4V3 nha các bạn. Như vậy là khả năng là cái nguồn nuôi này có vấn đề nha các bạn. Nó bị tuột xuống còn có 4V3 nha các bạn. Đây, khả năng là do cái nguồn này nó bị tuột cho nên là nó mất áp nguồn ra nha các bạn. 4V3 rồi, chính xác là 4V3. Rồi bây giờ mình xem coi cái con nào nó đưa tới nha các bạn. Đó là cái con nguồn 5V là nó qua con BR8204 nha các bạn. BR8204. Và một cái tụ là BC8201 và nó đưa vào chân số 2 của con BU8201. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra con BR8204 nha các bạn. Xem cái đầu bên kia, cái đầu mà phía bên kia nguồn 5V nó có đủ hay không nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo đầu bên đây. Lỏng nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo, các bạn quan sát cái đồng hồ của mình nha. Đồng hồ đo von đây. Đây là cái con BR8204 nha các bạn. Đầu bên đây là có 5V nha các bạn. Đầu bên đây của con R8204 BR8204 là có 5V đây. Như vậy là khả năng con này bị rỉ nha các bạn. Giờ khả năng là cái con BR này bị rỉ nè. Bên đây nó còn có 4V3 nha các bạn. Và bên đây là 5V đây. Rồi bây giờ mình sẽ đo nguội xem nó còn đúng là 4-7 không nha các bạn. Tại vị trí con này nó là 4-7. BR8204 nó là 4-7 nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ rút nguồn mình đo nguội nha các bạn. Rồi các bạn quan sát nha các bạn, đồng hồ mình sẽ đo cái con BR8204 này. Wow, nó tăng chỉ số nha các bạn. Cái con này nó không còn 4-7 nữa mà nó lên hàng ký rồi nha các bạn. Wow, con này nó bị tăng chỉ số nha các bạn. Nó đã lên hàng ký rồi, không còn 4-7 nữa. Đó, các bạn quan sát cái đồng hồ của mình. Các bạn quan sát cái đồng hồ là các bạn sẽ thấy là nó không còn 4-7 nữa nha các bạn. Đây, chính xác đây. Mình đo chính xác nè. Đó, nó đã lên hàng ký rồi. Mình sẽ để gần này cho các bạn. Đây nha các bạn. Vị trí con BR8204 đây nha các bạn. Mình đo cho các bạn xem. Đó, nó tăng chỉ số rồi nha các bạn. Nó tăng chỉ số lên. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ kiếm cái con điện trở 4-7 khác nha các bạn. Mình sẽ thay vào và mình xem cái nguồn nó có đủ hay không, và cái nguồn ra Vegacore có hay không nha các bạn. Mời các bạn theo dõi tiếp cùng mình. A few moments later. Rồi sau khi mình kiếm được cái con điện trở 4-7 này nha các bạn, mình sẽ kiếm được con điện trở 4-7 này. Bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ thay thế vào đây nha các bạn. Mình sẽ thay thế con 4-7 vào đây. Là để mình xem coi cái nguồn 5V nó ok. Và sẽ hai cái cuộn dây này sẽ có nguồn ra nha các bạn. Chưa?
Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ thay thế vào. Rồi mình vừa thay cái con BR8204 này nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ vệ sinh và mình sẽ đo nguội cho các bạn xem cái tổng trở của nó ok chưa nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo xem các bạn quan sát đồng hồ của mình. Đó, mình sẽ đo xem nó có 4 nha các bạn. Rồi ok. Có 4 nha các bạn. Chính xác là nó có 4 rồi. Chính xác có 4 rồi nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm vào xem cái nguồn nó có bị sụt nữa, xong các bạn có sụt áp nữa, nó còn hết cái vụ mà 4V3 cho nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn vào. Rồi các bạn quan sát đồng hồ nha, mình sẽ đo xem. Ok. Rồi ok nha các bạn. Như vậy là 5V đã đủ nha các bạn. Như vậy là nguồn nuôi của con IC nguồn đã đủ rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ kích nguồn nha các bạn. Đó, mình sẽ cúp nguồn. Đó, các bạn quan sát. Ồ, máy có dòng bút luôn nha các bạn. Rồi mình sẽ đo xem có nguồn chưa. Ồ, như vậy là máy đã có nguồn nha các bạn. Đó, như vậy là nguồn Vgaco đã có. Rồi. Ok, như vậy là nguồn Vgaco đã có nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ gắn vào. Mình xem máy có xuất hình hay không nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ gắn tản nhiệt vào nha các bạn, và mình sẽ gắn vào xem nó có xuất hình hay không nha các bạn. Đó, để mình kết thúc cái ban có nguồn không hình của con K42JR này nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ gắn tản nhiệt vào. Đó, để mình xem máy có xuất hình hay không. Nếu mà máy hoạt động bình thường là như vậy là nguyên nhân là do lỗi cái con BR8204 nha các bạn. Rồi, như vậy là máy đã xuất hình nha các bạn. Đó, như vậy nguyên nhân ở cái con K42JR này là nó bị lỗi con BR8204 nha các bạn. Do nó bị tăng chỉ số. Sau khi mình thay thế con BR8204 thì máy đã hoạt động và xuất hình nha các bạn. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.